Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 166, trận chiến ác liệt giữa ba huynh đệ Thạch Hạo cùng Ninh Xuyên cuối cùng cũng kết thúc với phần thắng thuộc về ba huynh đệ Thạch Hạo. Tiếp theo, sang tập 167, mở đầu tập phim sẽ là hình ảnh ba huynh đệ Thạch Hạo, lúc này ánh mắt đang nhìn về phía xa xăm. Bất chợt, sau một hồi trò chuyện, Thạch Nghị quay sang Thạch Hạo vỗ nhẹ vai, nói vài lời, sau đó liền phóng người rời đi khỏi nơi này. Ở phía sau, Tần Hạo cũng bước lên. Nhìn Thạch Hạo, Tần Hạo cũng nói với ca ca của mình vài lời. Lần này rời đi, hai huynh đệ chỉ có thể nói với nhau phải cẩn thận mà thôi. Cuối cùng, nói lời tạm biệt với Thạch Hạo, Tần Hạo cũng nhanh chóng phóng người về phía xa. Nhìn hai người anh em của mình, hình bóng dần khuất xa, Thạch Hạo vẫn đứng yên lặng tại chỗ. Lúc này, nhìn qua, ánh mắt Thạch Hạo có chút buồn bã. Dường như anh ấy có chút cô đơn trong lòng. Thế nhưng, đang trong lúc Thạch Hạo suy tư thì ở phía sau, bất chợt Lạc Đạo và Lộ Dịch đột nhiên xuất hiện. Ngay lập tức nhìn về phía Thạch Hạo, hai người cũng liền lấy ra một phiến đá và cho nam nhân kia xem thử. Theo lời của Lạc Đạo, phiến đá này tự như một cái bản đồ, còn chấm đen kia tượng trưng cho con đường dẫn vào thông đạo. Thế vậy, Thạch Hạo liền chỉ tay vào một con đường. Sau đó không lâu sau, ba người đã xuất hiện ở tại bên trong một hang động tràn đầy hỏa diễm. Vừa vào đến nơi, ba người đã thấy Lam Nhất Trần chờ sẵn ở đó. Sau đó rất nhanh, ánh mắt ba người liền hướng về phía dòng dung nham kia. Thấy dòng dung nham nóng bỏng, Đả Thần Thạch ngửi thấy mùi đồ tốt rất nhanh đã liền xuất hiện. Sau đó, nó liền giải thích cho Thạch Hạo hiểu về nơi này. Phía sau, Lam Nhất Trần rất nhanh cũng nói cho mọi người biết những gì mình biết. Sau đó, tổ đội 4 người cứ thế tiến sâu vào bên trong. Trên đường đi, ở dưới dòng dung nham bên trong hang động, 4 người gặp rất nhiều những thứ kỳ lạ xuất hiện, khiến họ cũng phải dè chừng. Thế nhưng, đang khi mọi người tiến về phía trước thì bất chợt, dòng dung nham ở phía dưới sôi trào, ánh lửa bạo phát liền phóng về phía 4 người. Thế vậy, Thạch Hạo bàn tay rất nhanh huyễn hóa, chỉ trong tích tắc, một quả cầu mang theo ánh vàng bạo phát đã liền bao phủ mọi người lại bên trong tránh khỏi hỏa diễm đang lao tới. Rất may cho họ, nếu không có Thạch Hạo, tất cả đã bị nướng chín rồi. Cứ thế, mọi người lại tiến về phía trước. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, hình bóng Thạch Nghị bất chợt xuất hiện, trước mắt anh ấy là một hư ảnh con rồng khổng lồ đầy mạnh mẽ. Thế nhưng, Thạch Nghị không làm gì, anh ấy chỉ lặng lặng đứng quan sát mà thôi. Còn đoàn người của Thạch Hạo, không lâu sau, tất cả đã xuất hiện ở bên trong một cái hang động đen tối. Đi sâu vào bên trong, mọi người rốt cuộc cũng dừng lại trước một cái bồ đoàn đang tỏa ra khí hỗn độn cùng hắc ám vô cùng mạnh mẽ. Nhìn nó, mọi người rất nhanh đã liền cùng nhau bàn luận. Bất chợt, nhìn qua cái bồ đoàn kia, mọi người thấy 6 chữ Thần Dực Tộc, Bành Thiên Ý. Thấy thế, nhất thời tất cả cũng phải kinh ngạc. Theo lời của họ, cái tinh kia chính là một quái thai cổ đại. Nghe tới đây, mọi người cũng phải thất kinh, sự sợ hãi tràn ngập trong ánh mắt của mỗi người. Thế nhưng, Thạch Hạo lại không giống như họ. Rất nhanh, anh ấy đã ngồi xuống, sau đó trên trán lóe lên một luồng ánh sáng, hư ảnh Nguyên Thần đã liền xuất hiện. Chỉ trong tích tắc, Nguyên Thần tỏa ra ánh vàng rực rỡ kia khẽ động, trong mắt nó bất chợt chiếu ra một luồng sáng, sau đó quét qua cái bồ đoàn chứa đầy khí hắc ám quỷ dị. Đến đây, Thạch Hạo liền nhận ra bên trong nơi này có chứa bảo thuật thập hung. Thế nhưng không lâu sau, bỗng nhiên Thạch Hạo chợt có cảm giác lông tơ cả người dựng đứng, anh ấy lập tức chặt đứt liên hệ với bồ đoàn kia và rút lui trở về. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc này, ở bên ngoài bất chợt xuất hiện dị tượng, phù văn mang theo khí tức hắc ám hư ảo xuất hiện chiếu xuống nơi đây. Đồng thời, bên trong hang động, một lưỡi đao sắc bén không biết từ đâu bay tới đã lao thẳng về phía Nguyên Thần Thạch Hạo của mọi người. Thế vậy, Nguyên Thần kia bàn tay khẽ động, theo cánh tay vung lên, ánh vàng tỏa sáng. Rất nhanh, một tòa động thiên màu vàng khổng lồ đã liền hiện ra và chặn lại lưỡi đao đang lao tới. Khoảnh khắc này đây, khi lưỡi đao va chạm cùng động thiên, những tiếng len keng va chạm không ngừng vang ra, từng tia lửa điện lóe sáng. Cho tới cuối cùng, lưỡi đao kia gãy nát, động thiên màu vàng cũng biến mất. Thế nhưng, phía xa lại xuất hiện công kích tiếp tục lao tới. Thế vậy, Thạch Hạo liền điều khiển Nguyên Thần xuất ra thanh kiếm tràn ngập ánh vàng cùng lôi điện. Ngay sau đó, Nguyên Thần liền dùng kiếm trong tay chém nát toàn bộ công kích đang lao tới. Ngay lập tức, nơi đây cũng yên tĩnh trở lại. Đến lúc này, Thạch Hạo vẫn nhắm chặt hai mắt. Sau đó, anh ấy bất chợt thu Nguyên Thần của mình lại. Nhất thời, nó là một luồng kinh khí mạnh mẽ tỏa ra. Làm xong, Thạch Hạo mới chậm rãi mở mắt, trên miệng suýt nữa thổ huyết. Dường như trong quá trình ngộ đạo vừa rồi, Thạch Hạo đã gặp phải khó khăn nào đó. Mang theo sắc mặt âm trầm, thanh âm Thạch Hạo vang lên nói, đây là thử thách mà chủ nhân của hung xảo này bố trí sao? Đến đây thì hết tập 167 Thế giới hoàn mỹ. Thế nhưng liệu rằng tập 167 sẽ còn gì bí ẩn nữa? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết các bạn nhé!